Tại sao mình còn ở đây? Khi nào mới qua khó khăn này? Sao phải cố gắng đến vậy? Thế thôi, chắc đã đủ. Thế thôi, đã tốt hơn nhiều người. Thế thôi, đã gắng sức lắm rồi. Thế thôi. Giới hạn xuất phát từ những lúc thế thôi như vậy. Giới hạn có thể là ta. Giới hạn có thể do mình đặt ra. Giới hạn cũng có thể xây nên từ định kiến. Đừng tự hài lòng, đừng nghĩ ngợi. Đừng nghi ngờ, đừng viện cớ. Thẳng lưng và cao độ. Hít một hơi sâu. Thêm một bước. Thêm một nhịp. Thêm một lần bứt phá. Ngày hôm nay là bứt phá của hôm qua. Kỷ lục mới được lập ra là để xô ngã. Không có gì là vĩnh viễn. Không có trận chiến nào là cuối cùng. Giới hạn đặt ra để phá vỡ. Sting, năng lượng bứt phá mọi giới hạn.